Ẩm thực Việt Nam là như thế này, nhắc đến Nam Bộ người ta nghĩ ngay đến mắm, nhắc đến miền Trung người ta nghĩ đến vị cay. Còn cứ nói đến chẩm chéo, rất nhiều người sẽ lập tức nghĩ ngay đến vùng núi rừng Tây Bắc. Nói cách khác, chẩm chéo gần như có một địa chỉ rất rõ trên bản đồ Việt Nam. Nhưng có phải chỉ Tây Bắc mới có chẩm chéo hay không? Nếu hiểu theo nghĩa địa lý đơn giản thì không hẳn. Chẩm chéo bây giờ được bán ở Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và rất nhiều tỉnh thành. Chỉ cần lên mạng là có thể mua một lọ chẩm chéo khô mang về chấm thịt, gà hay là hoa quả. Nhưng nếu hỏi chẩm chéo sinh ra ở đâu, gắn với cộng đồng nào và vùng nào coi đó là một phần của bữa cơm truyền thống, thì câu trả lời là rất rõ ràng. Chẩm chéo gắn đặc biệt với người Thái ở Tây Bắc của Việt Nam, nhất là ở Sơn La, Điện Biên và Lai Châu. Và điều hay nhất là phía sau một bát chẩm chéo bé xíu lại có cả một câu chuyện về dân tộc, núi rừng, khí hậu, nguyên liệu và thói quen ăn uống đã tồn tại từ lâu. Vì sao chẩm chéo chỉ xuất hiện ở Tây Bắc và những vùng khác thì lại không có chẩm chéo? Điều đầu tiên cần phải hiểu thật rõ, chẩm chéo không phải là món chung của tất cả các dân tộc vùng Tây Bắc. Tây Bắc có rất nhiều cộng đồng khác nhau như người Thái, người Mông, người Dao, người Khơ Mú và nhiều dân tộc khác. Mỗi cộng đồng lại có cách nấu ăn, gia vị và món riêng. Chẩm chéo nổi bật nhất trong văn hóa ẩm thực của người Thái. Và chẩm chéo chính là cách gọi theo tiếng Thái. Hiểu đơn giản, chẩm hay là chẩm có nghĩa là đồ chấm, nước chấm. Còn chéo là hỗn hợp gia vị được giã trộn với nhau. Vì thế có thể nói nôm na, chẩm chéo là một loại thức chấm được giã từ nhiều loại gia vị, chứ không phải tên của một nguyên liệu riêng lẻ. Đối với nhiều gia đình người Thái, chẩm chéo không phải là đặc sản chỉ mang ra phục vụ khách du lịch. Nó xuất hiện ngay trong bữa cơm bình thường, giống như nhiều gia đình người Kinh ở Đồng Bằng đặt một bát nước mắm lên mâm cơm. Xôi thì có chẩm chéo, thịt luộc cũng chấm chẩm chéo, cá nướng ăn với chẩm chéo, rau, măng, các loại hoa quả, chua đôi khi cũng ăn với những loại chéo phù hợp. Thế nên nếu muốn hiểu vì sao chẩm chéo nổi tiếng ở Tây Bắc, trước hết đừng nhìn nó như một loại gia vị, hãy nhìn nó như một thói quen ăn uống của một cộng đồng dân cư, đặc biệt là người Thái. Thế nên, cái giải Sơn La, Điện Biên, Lai Châu chính là vùng chẩm chéo nổi tiếng nhất cả nước. Nhìn bản đồ Tây Bắc sẽ thấy khu vực Sơn La, Điện Biên, Lai Châu nằm liền nhau thành một vùng rất lớn. Đây cũng là một trong những khu vực người Thái sinh sống lâu đời và đông đảo nhất tại Việt Nam. Người Thái từ lâu đã dựng bản gần sông, suối, thung lũng và những nơi có đất tương đối bằng phẳng để làm ruộng nước. Chính vì vậy, trong vùng Tây Bắc có rất nhiều địa danh bắt đầu bằng chữ Mường. Mường ở đây không phải là người Mường đâu. Mường có thể hiểu đơn giản là một vùng đất, một thung lũng, một không gian cư trú lớn của nhiều nhóm đồng bào dân tộc. Ví dụ như là Mường Thanh ở Điện Biên rất là nổi tiếng. Đây là một lòng chảo rộng, có đất ruộng tốt, có nước, rất phù hợp với lối sống nông nghiệp của người Thái. Và con người sống ở đâu thì món ăn đi theo đến đó. Người Thái mang theo cách đồ xôi, cách làm cá nướng, cách sử dụng rau rừng, cách dùng các loại gia vị của miền núi và tất nhiên là cả chẩm chéo. Vì vậy có thể hiểu đơn giản, nơi nào có người Thái, nơi đó có chẩm chéo. Sau này, khách miền xuôi lên Tây Bắc ăn thử, thấy ngon, thấy lạ, rồi gọi luôn là chẩm chéo Tây Bắc. Thế là từ một món ăn của người Thái, nó dần trở thành một trong những thứ đại diện cho cả vùng Tây Bắc rộng lớn hơn nhiều. Điều khác biệt của chẩm chéo so với những cây thứ chấm khác đó là mắc khén. Nếu chỉ lấy muối, ớt và tỏi giã với nhau thì nơi nào trên Việt Nam cũng làm được. Điều làm chẩm chéo có mùi rất riêng chính là mắc khén. Mắc khén được gọi với biệt danh đó là tiêu của núi rừng Tây Bắc. Thực ra nó không phải hạt tiêu bình thường như loại tiêu đen chúng ta vẫn dùng hàng ngày. Mắc khén có một mùi thơm rất đặc biệt. Khi rang lên rồi giã nhỏ, nó tỏa mùi rất mạnh. Ăn vào có thể tạo cảm giác hơi tê nơi đầu lưỡi. Ai chưa quen có thể thấy lạ, nhưng ai đã quen thì chỉ cần ngửi thấy mùi mắc khén là rất dễ liên tưởng ngay đến đồ nướng Tây Bắc. Đây lại là một điểm cực kỳ quan trọng. Muối có ở khắp nơi, ớt cũng có ở khắp nơi, tỏi càng không hiếm, nhưng mắc khén lại gắn chặt với vùng núi phía Bắc và đặc biệt nổi tiếng trong ẩm thực Tây Bắc. Có thể nói, mắc khén chính là thứ làm cho chẩm chéo có một hương vị rất riêng. Ví dụ dễ hình dung như thế này. Nếu chỉ có muối ớt thì chúng ta có thể thấy giống nhiều loại muối chấm ở Việt Nam. Nhưng vừa cho mắc khén vào, mùi thơm lập tức sẽ thay đổi. Nó giống như đang nghe một giọng nói bình thường, rồi tự nhiên xuất hiện một chất giọng rất đặc trưng, khiến chúng ta nhận ra người đó đến từ đâu. Chẩm chéo cũng vậy. Và mắc khén chính là một trong những dấu hiệu khiến người ta nhận ra Tây Bắc. Và điều thú vị là loại gia vị này lại cực kỳ hợp với đồ nướng, cá, thịt và rau rừng. Tức là chính những món ăn rất phổ biến trong bữa ăn của vùng núi. Thế là con người và thiên nhiên vô tình ghép với nhau rất vừa vặn. Người Thái có cách làm chéo, núi rừng Tây Bắc lại có nguyên liệu rất phù hợp để làm chéo. Hai thứ gặp nhau và món ăn đặc trưng đã xuất hiện. Nhưng mà chẩm chéo thì không chỉ có một công thức đâu. Đây là điều khiến người dưới miền xuôi dễ hiểu nhầm nhất.
Bởi bây giờ vào siêu thị hoặc lên mạng mua chẩm chéo, người ta thấy một loại bột khô, trong đó có muối, ớt, mắc khén, đôi khi thêm hạt dổi. Nhìn như vậy rất dễ nghĩ rằng chẩm chéo chỉ đơn giản là một loại muối chấm. Nhưng trong cách ăn truyền thống của người Thái, chéo có nhiều kiểu khác nhau. Tùy món mà người ta thay đổi nguyên liệu, lượng ớt, lượng mắc khén hoặc thêm những thứ gia vị khác. Lại có một câu hỏi được đặt ra, nếu chẩm chéo ngon như vậy thì tại sao nó không lan ra khắp Việt Nam từ rất sớm? Câu trả lời khá đơn giản, mỗi vùng đã có những thứ chấm của riêng mình rồi. Người miền Bắc đồng bằng đã quá quen với nước mắm, tương, muối vừng hay là muối với chanh, ớt, đôi khi thêm tí tỏi. Miền Trung lại có mắm rất đậm vị, mắm nêm và loại mắm địa phương của từng tỉnh thành. Miền Nam có nước mắm chua ngọt, mắm cá, tương và vô số những kiểu chấm khác. Một loại đồ chấm muốn chen vào bữa ăn của một vùng khác không hề dễ. Lý do là khẩu vị hình thành từ nhỏ. Một người Hà Nội nhìn đĩa rau muống luộc có thể sẽ nghĩ ngay đến nước mắm tỏi. Người miền Trung nhìn đĩa thịt luộc thì nghĩ đến mắm nêm. Nhưng một người Thái Tây Bắc lại có thể nghĩ ngay đến chẩm chéo. Rồi nhiều người cứ thấy người ta quảng cáo chẩm chéo nhiều, mua về ăn rồi là bảo đức chẳng hợp, chẳng ngon. Đó đơn giản chỉ là khẩu vị, không ai đúng hơn ai. Đó đơn giản chỉ là thói quen mà thôi. Ngày xưa, chuyện vận chuyển cũng khó khăn hơn bây giờ rất nhiều. Tây Bắc xa đồng bằng, đường xá hiểm trở. Mắc khén không phải lúc nào cũng có thể mua dễ dàng ở Hà Nội hay các tỉnh phía dưới. Thế nên chẩm chéo càng dễ trở thành đặc sản. Khách miền xuôi lên Sơn La hoặc Điện Biên ăn thử một lần, thấy vừa cay, vừa thơm, vừa tê lưỡi, hoàn toàn khác nước mắm quen thuộc. Thế là trong đầu họ, chẩm chéo lập tức trở thành mùi vị của Tây Bắc. Thời bây giờ thì mọi chuyện khác hẳn. Đường cao tốc, xe khách, vận chuyển hàng hóa, du lịch và bán hàng qua mạng khiến đặc sản vùng miền đi lan khắp cả nước rất nhanh. Mắc khén bây giờ mua không khó, chẩm chéo đóng lọ cũng vậy. Một người ở Hà Nội có thể đặt một lọ chéo về nhà trong thời gian rất ngắn. Một nhà hàng ở thành phố Hồ Chí Minh cũng có thể dùng mắc khén trong các món nướng. Ngày nay, chẩm chéo không chỉ có ở Tây Bắc, nhưng Tây Bắc, đặc biệt là Sơn La, Điện Biên và Lai Châu vẫn là vùng mà chẩm chéo có gốc văn hóa sâu nhất bởi nó gắn chặt với đời sống của người Thái. Và đó mới là điều khiến món chấm này đặc biệt. Chẩm chéo không nổi tiếng chỉ vì ngon, nó nổi tiếng vì con người, núi rừng, nguyên liệu và đồ ăn của Tây Bắc đã cùng nhau tạo ra nó. Người Lào, người Thái cũng có những cái món chấm được gia giảm theo kiểu công thức như vậy. Và có lẽ tên gọi thì hơi khác một chút, nhưng về bản chất thì đều là những món nước chấm kiểu như thế. Còn chẩm chéo ở Việt Nam đã quá nổi tiếng rồi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.